Wow, đất kìa. Wow, cái cầu đất không nổi luôn. Ủa kìa, quá chạy cầu đất rồi. Đủ. Hay bị khuất các bạn. Trời ơi. Gạo này đầy thôi chứ không có như gạo nãy nha các bạn. Ở ngoài sông thì đất ít nha. Ồ, đất cũng nhiều quá mấy bạn ơi. Tài xế này yêu cầu đất nhiều là tài xế thấy nhiều à. Trời ơi, trời ơi, cầu đất kìa. Cầu này mới đã các bạn ơi. Wow, gà này cũng bự nữa nè mấy bạn ơi. Rớt. Gạo nó bự quá nè.
Rồi bơi xếp lấy trước mấy bạn ơi. Cái gào này chắc có đất quá. Đất được thôi, cũng không nhiều lắm. Đây có rất là nhiều người coi sáng hơn các bạn. Dính rồi.